Video đánh giá chiếc bàn phím Keychron K2V2. Hello anh em, lâu lắm rồi thì mình mới quay video gọi là đánh giá đồ chơi công nghệ. Đấy thì cái đồ chơi hôm nay, sản phẩm hôm nay mình muốn review và đánh giá anh em thì nó cũng không phải là một sản phẩm mới, nó là chiếc bàn phím Keychron K2V2. Đây là một chiếc bàn phím đúng rồi, K2V2 và model này là K2A3 nha. Đó. Thì thực ra đây không phải là một chiếc bàn phím mới của mình, không phải là chiếc bàn phím mới mua đâu. Đây là chiếc bàn phím cơ gọi là gần như đầu tiên mà mình sắm. Đó. Tuy nhiên mình dùng được một thời gian ngắn, sau đó thì mình cũng gọi là có những cái nhu cầu khác nhau dẫn việc mình đổi qua sử dụng nó sang chiếc bàn phím Logitech MX Key như đã chia sẻ trước đây với lại anh em rồi. Thời gian này thì mình ở nhà một mình cũng muốn quay lại sử dụng lại chiếc bàn phím cơ này. Và sau một tuần trải nghiệm thì mình muốn chia sẻ với anh em một số cái ý kiến, cái chia sẻ của mình liên quan đến cái chiếc bàn phím của Keychron này. Đầu tiên thì chiếc bàn phím này là một chiếc bàn phím bằng phiên bản nhựa LED. Ở đây chỉ có LED đơn màu trắng và cũng có khá là nhiều chế độ. Bàn phím này thì hỗ trợ là kết nối qua Bluetooth hoặc qua cáp. Thì Keychron họ có khi mà mình mua máy ấy, thì Keychron có cung cấp sẵn một cái sợi dây cáp của chiếc bàn phím này khá là đẹp đây. Tuy nhiên mình thực sự thì mình cũng ít dùng, bởi vì là mình có những cái app riêng để kết nối. Về chế độ sạc thì con này sử dụng dây Tai-C nhé, miễn là sử dụng dây sạc điện thoại Tai-C là có thể sạc cho con bàn phím này. Đồng thời cái dây cáp đấy, miễn là dây cáp mà hỗ trợ gọi là truyền tải data thì là các bạn có thể gọi là sử dụng được với cái chiếc bàn phím này luôn. Đấy. Theo như thông tin ở trên cái đợt bên chiếc bàn phím này thì là theo như trong thông tin ở trên trang chủ của Keychron ở Silicon Valley thì chiếc bàn phím này nó sẽ rơi vào khoảng tầm là 2 triệu. Mình mua đợt đấy thì được giảm giá, thì nó cũng giảm giá khá là nhiều. Đó. Đó. Chiếc bàn phím này thì có các màu cơ bản là màu xám này, xám trắng, và một số cái nút media thì là sẽ sử dụng cái màu cam. Đó. Thì đây chính là chiếc bàn phím của mình. Bàn phím này thì mình có gọi là mix, gọi là theo phong cách của mình, thêm là mua một số cái set keycap màu. Mình cũng mua ở trên Shopee thôi. Đây thì mình nhạc ở đâu không biết, chờ mình chút đấy, mình kiểm tra. Đây là bộ phim qua mình xem. Thì mình mua cái bàn phím này ở trên Shopee nha. Mình mua cái set keycap ở trên Shopee, nhớ không nhầm thì nó là đây, mấy set keycap lẻ đây này. Đó. Đường link để mua keycap này thì mình sẽ dẫn link ở ngay bên dưới video này nhé. Đó. Thì nó có một cái nhược điểm keycap này là keycap này không hỗ trợ xuyên led. Đó. Thì dẫn đến việc lắp ở đây thì nó hơi bị lạc quẻ một chút. Tuy nhiên thì là mình chấp nhận thôi, mình hơi hy sinh cá tính lên một chút, hơi hy sinh cái này đổi cá tính, nhìn trong cái bản phím của mình cho nó nổi bật hơn một chút.
Về cảm giác gõ ở trên bàn phím này thì mình đánh giá nó là khá tốt, tương đối tốt. Gõ thì có thể gõ liền mạch nhanh. Đó. Mình thử test nhé. Gõ chế rồi bàn phím mang thì gõ tương đối là tốt. Đấy. Tuy nhiên trong cái quá trình mà làm việc thì mình phát hiện ra cái bàn phím này, bởi vì bàn phím này nó là một cái bàn phím layout gọi là 68% gì thì vậy. Nói chung là một bản phím tối giản optimize trong Mac. Tuy nhiên là nó cũng gọi là nó thiếu một số cái tiện ích mà mình mong chờ ở một chiếc bàn phím. Đó. Về cái đầu tiên để giới thiệu các cái nút ở trên bàn phím này thì chúng hàng nút gọi là nút hàng đầu này chúng ta có những cái nút gọi là nút chức năng. Đầu tiên đây là tăng giảm độ sáng của màn hình, thì nếu các bạn kết nối nó trực tiếp với lại máy Mac thì có thể gọi là giúp cho tăng giảm độ sáng của màn hình. Còn đâu hiện tại là mình đang sử dụng cái máy Mac mini thì gần như hai nút này là vô dụng này. Đây là nút là giúp chúng ta gọi là mở ra chế độ đa nhiệm này. Đấy, thì kích ở đây thì chúng ta có thể truyền được các màn hình khác nhau này. Nút tiếp theo nữa, đây là nút mở ra cái chế độ Loud Pass, gọi mở ra chế độ Windows. Đó, anh em thể nó chính là cái nút Apple đấy. Nút tiếp theo là nút ở cái nút F5 F6 thì đây là cái nút gọi là tăng giảm độ sáng của cái LED ở màn hình này. Các bạn nhìn kỹ nhé. Đó. Ví dụ mình hiện tại mình ấn F6 phát là độ sáng tăng dần. Ấn F5 thì nó sẽ giảm dần. Bạn chú ý hai phím F6 F7. Đó. Đó. Đây là các phím mà liên quan đến media, khi nghe nhạc có thể next bài rồi là back bài cũng như là play pause. Đây là tăng giảm âm lượng. Đó. Đấy. Ở đây ngoài ra thì có một cái nút là mình đang không biết cái nút này gọi là nút, mình cho nó là nút chụp vào đây, hình như là nút chụp ảnh màn hình thì phải. Đấy. Tuy nhiên mình trông chờ ở đây một cái nút nữa mà mình nghĩ là nút, ví dụ một nút khóa màn hình nhanh chẳng hạn, thì là cái bàn phím này đang chưa đáp ứng được. Nó thay thế vào đấy, đây cái vị trí là nút on off, cái thay đổi cái chế độ mà đèn led này. Đó, nó có khá nhiều chế độ đèn led nhé. Đó. Đấy. Khá nhiều chế độ đèn led để cho các bạn chọn lựa. Tiếp theo muốn chia sẻ đây là do cái công việc của mình nó là code ấy, thì dẫn việc cái bố trí cái bàn phím này nó thiếu của mình một số cái phím. Ví dụ như là phím option bên này, anh em nào sử dụng IDE code thì có thể thấy là ở đây phím option chúng ta kết hợp với lại cái phím enter này thì nó sẽ ra được những cái kiến trúc về GUI code, rồi là về cái auto complete các thứ. Ở đây thì nó đang thiếu mất một cái phím option bên này, thay vào đấy là phím Fn, phím control, phím command các thứ. Thì đây là cái phần mà mình đang thấy là nó đang bị thiếu ấy. Nó gây cho mình cái cảm giác gọi là cái code nó đang chưa được thoải mái lắm khi mà thực hiện. Ví dụ cái phím nào liên quan option mình kéo dài bàn tay ra như thế này thì là nó đang chưa ok lắm. Còn đâu là ngoài ra với những cái thao tác mà liên quan đến cái việc code thường ngày thì mình thấy là nó cũng ok thôi, nó cũng không ảnh hưởng gì cả. Đấy. Về sound test thì đây, cho các bạn test luôn. Cơ bản thì tiếng gõ gọi là có cảm giác. Gõ thì gọi là độ nhỏ, không quá to, không bị clicky quá, nhưng mà cũng không bị cái cảm giác gọi là gõ nó nhẹ quá. Phiên bản mà phiên bản switch này là brown switch nhá. Đó. Bàn phím này khá là gọn và nhẹ, thì
Tuy nhiên thì cầm đi cầm lại thì nó cũng hơi bị cồng kềnh một chút. Bạn nào cho ba lô đem đi cốt ở công ty thì vẫn được thôi. Tuy nhiên thì mình ở công ty thì mình cũng lắp một cái bàn phím cơ riêng, bàn phím cơ dùng dây riêng, thì gần như là bàn phím này mình chỉ để ở nhà cốt thôi, chứ cũng không có nhu cầu mang đi lại nhiều. Bạn nào mà có nhu cầu mang đi lại thì có thể là đem cái này nhét vào cốp xe cũng được nha. Đó. Đây là một số cái chia sẻ ngắn liên quan đến bàn phím của mình và một số cái mình cảm thấy bất tiện trong cái quá trình mà làm việc. Chủ yếu là ở vấn đề là thiếu cái nút mà mình khóa, thiếu cái nút gọi là khóa măng. Đấy, thực ra thì là mình cũng đã từng nghĩ việc là mình sử dụng cái phần mềm bên thứ ba để mình setup lại setup lại cái chức năng của cái bàn phím này rồi. Đấy, tuy nhiên là giả sử như phím option chẳng hạn, mình cần 2 phím option, 2 phím con trông, 2 phím gọi có măng chẳng hạn, thì mình nghĩ đi nghĩ lại thì thấy set vào đâu nó cũng bất ổn cả. Thế cho nên là trong quá trình code thì mình không có cái điểm bất tiện đấy, và mình sẽ chuyển qua sử dụng cái bàn phím FX kia để code cho nó quen tay hơn. Còn cái này khi mà mình gõ bật lộc và muốn chat chít đơn thuần các thứ hoặc rảnh rỗi là mình có thể bỏ ra để mình sử dụng. Đó, thì nó cũng là một cái hơi lãng phí. Cái này thì mình chưa thử cái layout color của cái bàn phím Keychron này. Tuy nhiên khi mà có dịp thì có thể là thử layout color xem thử nó thế nào. Đấy, thì mình sẽ quay lại video sau nhé. Video của mình đến đây là kết thúc. Mình sẽ còn nhiều những video mà trải nghiệm những sản phẩm công nghệ khác và sẽ up lên kênh để cho bạn nào muốn quan tâm nhé. Tạm biệt.